Sau nhiều ngày chờ đợi, nhân vật được mong chờ nhất mỗi mùa liên hoan phim Cannes về, Lý Nhã Kỳ đã có những chia sẻ về lý do cô không xuất hiện tại thảm đỏ của sự kiện gắn liền với thương hiệu Lý Nhã Kỳ suốt nhiều năm qua. Cứ nhắc đến Cannes là công chúng Việt Nam nghĩ ngay đến Lý Nhã Kỳ. Đã 5 năm trôi qua kể từ lần xuất hiện đầu tiên của Lý Nhã Kỳ trên thảm đỏ của Liên hoan phim Cannes với bộ váy được đặt thiết kế riêng từ nhà mốt Chanel với trị giá 2 tỷ đồng. Từ đó về sau, công chúng Việt Nam dần quen với sự xuất hiện của kiều nữ trên thảm đỏ của Liên hoan phim. Thời gian đầu, người ta vẫn còn băn khoăn vai trò của Lý Nhã Kỳ tại Cannes là gì, vì sao một người hoạt động khá nhạt nhòa ở mảng điện ảnh lại có thể tạo được tiếng vang trên thảm đỏ đến như vậy. Nhưng từng bước một, năm này qua năm khác, Lý Nhã Kỳ đã chứng minh cho công chúng biết cô không chỉ đơn thuần là người Việt dạo những bước vô danh trên thảm đỏ. Lý Nhã Kỳ cũng có tiếng nói được ban tổ chức Cannes nhớ mặt qua mỗi mùa và mời đích danh mỗi mùa Cannes về. Bằng những lời chia sẻ rất thẳng thắn xuyên suốt bài phỏng vấn, Lý Nhã Kỳ đã tiết lộ không ít thâm cung bí sử, những câu chuyện bên lề về tấm vé bên lề được mua bán theo combo trọn gói để đi thảm đỏ Cannes. Sự phân biệt rõ ràng giữa những minh tinh cầm trên tay tấm vé vinh dự từ ban tổ chức và khách mời tự bỏ tiền mua vé đi thảm đỏ với vai trò khán giả vô danh yêu thích điện ảnh. Dù năm nay không tham dự được vì phải quay phim, vẫn có nhiều người nhắn tin hỏi tôi rằng liên hoan phim còn 3 ngày nữa là hết, tại sao Lý Nhã Kỳ không xuất hiện? Thậm chí biết lịch trình hiện tại của tôi còn rất bận, nhưng mọi người vẫn ngỏ ý muốn tôi bay sang Pháp và xuất hiện một lần trên thảm đỏ. Họ không tin rằng năm nay không có Lý Nhã Kỳ. Khán giả vẫn hy vọng rằng tôi sẽ xuất hiện vào ngày cuối cùng. Những tình cảm này của mọi người khiến tôi thấy mình thật hạnh phúc. 5 năm qua, dù nhiều lần được truyền thông khen ngợi và ủng hộ, nhưng tôi chưa bao giờ cảm thấy vui sướng vì được khán giả nhớ, nhắc tên và kỳ vọng trở lại thảm đỏ như lúc này. Nghĩa là những nỗ lực vươn lên để khẳng định vị trí cá nhân của mình ở Cannes đã được khán giả ghi nhận. Cố gắng đó của tôi một phần cũng muốn giới thiệu quảng bá hình ảnh của Việt Nam, khẳng định vị thế của điện ảnh nước nhà tại Cannes khi tôi là khách mời chính thức của ban tổ chức. Sự xuất hiện trên thảm đỏ chỉ có ý nghĩa khi bạn là nghệ sĩ được ban tổ chức của Liên hoan phim Cannes mời đích danh tới tham dự và được xướng tên trong danh sách khách mời. Ngoài danh sách trên, sự xuất hiện của bạn sẽ rất lạc lõng, chẳng khác gì khán giả đi xem phim và đến nhìn sự kiện. Theo tôi, người đến Cannes có thể tạm chia thành hai nhóm. Nhóm thứ nhất, họ là những nghệ sĩ, ngôi sao được ban tổ chức mời tham dự và đi thảm đỏ trong khuôn khổ chính thức của Liên hoan phim Cannes. Số lượng khoảng 300 đến 400 ngôi sao, người nổi tiếng. Những gương mặt VIP này là những khách mời đinh của sự kiện. Họ có thể là đạo diễn, diễn viên, ngôi sao đến từ các quốc gia khác nhau được ban tổ chức lựa chọn trong mỗi đợt liên hoan phim. Nhóm thứ hai là những vị khách vô danh vẫn được đi thảm đỏ. Họ tham dự với tư cách khán giả mua vé từ các công ty dịch vụ hay khách mời đến từ những thương hiệu tài trợ. Con số này được phát hành vào khoảng 4.000 đến 5.000 vé. Đây là quyền lợi mà Cannes đáp lại cho các nhà tài trợ và những công ty làm dịch vụ. Những ai yêu mến điện ảnh, muốn đến Cannes một lần đi thảm đỏ để gặp thần tượng của mình hay muốn tham gia các sự kiện không chính thức của Cannes có thể mua vé dạng này. Ngoài ra, những công ty bỏ tiền tài trợ cho Cannes, họ cũng sẽ nhận được vé mời của ban tổ chức. Thường vé kiểu này họ tách ra làm nhiều gói. Ví dụ như 10.000 euro tương đương với 260 triệu Việt Nam đồng. Đi thảm đỏ nhưng không có xe đưa đón. Gói 15.000 euro tương đương với 390 triệu. Đi thảm đỏ có xe đưa đón nhưng bãi đỗ xe lại xa khu tổ chức. Gói đắt nhất bao gồm 20.000 euro tương đương với 520 triệu. Đi thảm đỏ có xe đưa đến tận nơi và nhiếp ảnh gia sẽ chụp hình cho bạn. Cannes không can thiệp vào những dịch vụ này. Đối tượng khán giả cầm vé này đến thảm đỏ, họ là những vị khách vô danh tại liên hoan phim, ban tổ chức không kiểm soát được khách mời theo dạng vé này. Với Cannes, họ chỉ quan tâm đến những ngôi sao mà được đích thân ban tổ chức mời tham dự. Những người này được công bố công khai trên website và MC sẽ xướng tên họ khi họ xuất hiện trên thảm đỏ. Một nghệ sĩ được Cannes mời tới đi thảm đỏ đã không cần bỏ ra quá nhiều chi phí, hiển nhiên họ sẽ nhận được sự chăm sóc riêng từ ban tổ chức. Tôi có thể chia sẻ theo những gì mà tôi được ban tổ chức Cannes đãi ngộ. Ngoài việc được MC xướng tên khi đặt chân lên thảm đỏ hay có trong danh sách những ngôi sao xuất hiện vào mỗi ngày, bạn còn được sắp xếp ngồi ở khu vực ghế VIP, nơi chỉ dành cho những người nổi tiếng và đạo diễn, những ai có tên trong danh sách của ban tổ chức. Bạn sẽ có lối đi riêng dành cho ngôi sao, ở đó bạn sẽ được gặp giao lưu với những minh tinh hàng đầu. Ngoài ra, bạn còn được tham dự một buổi tiệc duy nhất do chính ban tổ chức Cannes tổ chức để đón chào khách mời. Chắc chắn là sẽ không ai bán vé được cho đêm tiệc này theo dạng dịch vụ hay thương mại. Còn ngoài khuôn khổ Cannes, mỗi ngày sẽ có khoảng 50 đến 100 sự kiện khác nhau. Bạn mua vé hoặc không đều được tham dự. Đó là lý do tôi cho rằng nếu bạn xuất hiện mà không có lời mời từ ban tổ chức thì sẽ rất tốn kém để mua dịch vụ như là vé đi thảm đỏ, thuê xe, thuê nhiếp ảnh, thậm chí mua ảnh bên ngoài. Chưa kể đến trường hợp
tự lo chi phí đi lại ăn ở. Sẽ là một khoản đầu tư hình ảnh thông minh khi ngôi sao đó nằm trong danh sách khách mời chính thức của ban tổ chức. Ngược lại, đây sẽ là khoản chi hoang phí, thậm chí là ngốc nghếch nếu bạn tự bỏ tiền túi ra để mua vé đi làm khán giả vô danh của Cannes, rồi dùng những chiêu trò sau đó để tạo scandal. Theo tôi, đó không phải là giá trị mà ban tổ chức Cannes hướng đến, thậm chí không phải là giá trị mãi mãi của một nghệ sĩ. Vì lỡ đâu mùa Cannes năm sau bạn không còn tiền thì làm sao đến dự được liên hoan phim này nữa. Nếu đến thảm đỏ Cannes chỉ để tạo chiêu trò lừa dối khán giả, bạn sẽ bị chính fan của mình quay mặt. Cái giá đắt hơn cả tiền bạc chính là bộ mặt của nghệ sĩ ở quốc gia của bạn, thậm chí là danh dự của người đó trước khán giả đang yêu thích họ. Nếu che đậy việc đến thảm đỏ Cannes bằng vé mua bên ngoài, tôi gọi đó là hoang phí, bởi bạn đâu có được sự chào đón từ ban tổ chức, rồi bạn sẽ không nhận được những nụ cười, lời hỏi thăm, cái bắt tay của những người đứng đầu liên hoan phim Cannes. Thậm chí bạn còn không được ngồi chung dãy ghế với những ngôi sao là khách mời chính thức. Nhưng kênh truyền thông uy tín đâu buồn để ý đến việc lấp liếm che đậy giữa danh xưng khách mời của ban tổ chức và khán giả trên thảm đỏ như con dao hai lưỡi. Thời đại bây giờ chỉ cần lên kiểm tra trên website chính thức của Cannes sẽ biết ngay ai là khách mời chính thức, ai đến đây chỉ là khán giả vô danh. Trừ khi những ai cố tình tạo ra scandal nhắm đến những lợi ích cá nhân thì đó là điều họ chọn. Tuy nhiên, đừng bao giờ nghĩ mình có thể làm chủ thảm đỏ hay đánh lừa được truyền thông và công chúng ở quê nhà. Nó chẳng mang lại lợi ích thương mại gì đâu. Mỗi ngày liên hoan phim Cannes sẽ có một bộ phim đinh. Thảm đỏ đông nhất sẽ rơi vào khoảng 6 giờ. Lúc này các tay săn ảnh, phóng viên truyền thông sẽ tụ tập đông đủ để săn đón các ngôi sao. Tôi đã từng chứng kiến có một nghệ sĩ Việt khi thảm đỏ đã tan thì người ấy mới lóc cóc đi vào và tạo dáng. Lúc này làm gì còn ai để tranh thảm đỏ. Trường hợp này là đi Cannes theo vé khán giả, vé giờ chót. Sau đó cô ấy bước vào khán phòng của Cannes, tất cả mọi người ồ lên ngạc nhiên khi xuất hiện một nhân vật thiếu lịch sự như vậy. Thảm đỏ Cannes mở 24/24, khán giả có thể xem nó như một background chụp hình bình thường, không ai cấm cả. Tôi thấy nghệ sĩ Việt Nam đừng làm quá vai trò của mình trên thảm đỏ của Cannes. Bạn đừng đánh lừa truyền thông với 100 bài viết, 100 lời ca tụng, rồi vài năm sau đó thì sao? Nghệ thuật bạn không cống hiến, hoạt động trong showbiz khán giả vẫn chưa biết bạn là ai thì đi thảm đỏ Cannes với vé khán giả có lợi ích gì? Không chỉ trong mùa Cannes 2019, nghệ sĩ chưa tên tuổi ở châu Á cũng xuất hiện tại đây rất đông. Trong số đó, lượng khán giả đến từ Trung Quốc luôn góp mặt nhiều nhất. Sự xuất hiện này theo tôi là hết sức bình thường, vì Cannes là liên hoan phim có yếu tố thương mại. Với những sự kiện trong khuôn khổ của Cannes, ban tổ chức sẽ mời các nhà làm phim, ngôi sao, những người nổi tiếng và có sức lan tỏa trên quốc tế. Họ đến Cannes không chỉ đi thảm đỏ mà đến để giới thiệu phim, trao đổi về thị trường điện ảnh và có những cái bắt tay sản xuất những bộ phim mới. Còn lại là những khán giả có tiền muốn trực tiếp gặp, chụp ảnh cùng người nổi tiếng hay các nghệ sĩ trẻ, những người chưa được biết đến và muốn có hình ảnh ở Cannes để quảng cáo cho bản thân với truyền thông và công chúng trong nước thì sẽ săn vé khách mời dạng này để tới liên hoan phim. Chuyện này chứng tỏ Cannes đã được tổ chức rất thành công, thu hút đông đảo khán giả đến theo dõi, tăng uy tín và chất lượng của Cannes. Tôi cho rằng vì có những đối tượng khán giả muốn đến liên hoan phim, điều này chứng tỏ thảm đỏ của Cannes luôn là mơ ước của nhiều người. Thực tế là có rất nhiều nghệ sĩ mua vé tới Cannes đi thảm đỏ nhưng là dịch vụ mà tôi chia sẻ ở trên. Mỗi năm dịch vụ này lại cao cấp hơn, đầy đủ hơn. Lúc trước chỉ cần mua vé thôi, giờ có thêm combo, xe đưa rước, nhiếp ảnh riêng. Như Getty, một công ty truyền thông hình ảnh chẳng hạn. Các nhiếp ảnh gia của họ cũng phải chi tiền để mua các vị trí chụp tại Cannes. Do họ làm dịch vụ nên sẽ chụp bất kỳ ai bước lên thảm đỏ Cannes. Ngay cả khi bạn là khán giả, họ sẽ đưa vào kho lưu trữ, trong đó có sẵn ngôi sao lẫn khách đến Cannes. Có ghi giá từng ảnh. Ai muốn có ảnh của mình vào kho đó chuyển tiền rồi lấy ra để mang về khoe bạn bè. Thật ra để vào ống kính của Getty thì ai đi thảm đỏ cũng lọt vào thôi. Khán giả đi thảm đỏ thậm chí còn được chụp nhiều hơn vì những đối tượng đó sẽ bỏ tiền ra mua ảnh của họ. Còn đã là khách mời chính thức thì bạn sẽ được chăm sóc hình ảnh đầy đủ và tốt hơn. Hình ảnh cũng được nhận từ chính ban tổ chức. Nói cách khác, nhiếp ảnh gia do ban tổ chức phân công có nhiệm vụ để tâm tới khách mời mà Cannes đích thân gửi thiệp, có danh sách công khai trên website và được xướng tên khi đi trên thảm đỏ. Các tạp chí lớn cộng tác với Cannes cũng được ban tổ chức sắp xếp vị trí tốt để chụp ngôi sao trên thảm đỏ, rồi họ mới chọn người nổi bật nhất, ăn mặc đẹp nhất để đưa lên các tạp chí. Nhưng nhiếp ảnh gia này thường không quan tâm về khán giả. Họ được bố trí vị trí chụp đẹp, góc tốt nhất từ trên xuống trực diện. Khách mời của ban tổ chức được chăm sóc hình ảnh rất kỹ. Nếu bạn là một trong số những khách mời chính thức của ban tổ chức Cannes, ngay khi bước xuống xe, đặt chân lên thảm đỏ, đã có bảo vệ kiểm tra tên tuổi bạn và đối chiếu trong danh sách khách mời của ban tổ chức. Người trong ekip sẽ hướng dẫn điều phối thảm đỏ.
Khi ngôi sao bước đi, MC sẽ xướng tên người đó lên để ban tổ chức nhận diện bạn là ai, đến từ đâu. Điều phối viên của thảm đỏ sẽ hướng dẫn bạn đi đến các vị trí được bố trí, chụp trước, nơi đặt máy ảnh của ban tổ chức. Chính vì thế, các ngôi sao đến Cannes thường có những tấm hình rất đẹp, chụp nhiều góc máy khác nhau. Qua 5 năm đến Cannes, tôi cũng chứng kiến nhiều nghệ sĩ mải đứng trên thảm đỏ chụp hình và bị nhắc. Đa phần là các nghệ sĩ châu Á đi theo vé mời của các thương hiệu tài trợ. Ở đó họ được xem như khán giả mà thôi. Những người như vậy họ không được phổ biến và biết những quy tắc thật sự của liên hoan phim. Họ cố nắn lại thảm đỏ, đứng lâu để mong có ảnh đẹp. Còn với nghệ sĩ, ngôi sao có thâm niên đi Cannes, tôi chưa từng thấy ai bị nhắc nhở về vấn đề này cả. Nếu bạn chỉ có vé khán giả, bạn phải tự đi, tự chen vào đám đông mà không có ai hướng dẫn. Muốn có ảnh kỷ niệm, bạn tự phải mua hình. Các nhiếp ảnh gia, thợ bán ảnh của Getty vẫn chụp bạn thôi vì họ biết bạn sẽ mua ảnh của họ. Vấn đề trang phục, nhiều người cho rằng Cannes là phiên bản điện ảnh bởi có rất nhiều ngôi sao đầu tư làm lố ở thảm đỏ của liên hoan phim này. Với câu hỏi, ở phương diện là người luôn chỉn chu mỗi khi xuất hiện, Lý Nhã Kỳ từng có suy nghĩ sẽ làm lố để nổi hay không, thì cô trả lời rằng: tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc làm lố để nổi tiếng. Tôi thích làm mọi việc bằng nội lực và năng lực của bản thân mình. Nếu cố tình làm lố để nổi lên chớp nhoáng ở thời điểm hiện tại, bạn sẽ đánh mất đi hình ảnh và giá trị của mình ở tương lai. Những ngôi sao thật sự, họ đến Cannes với mong muốn đem hình ảnh của họ như là món ăn tinh thần cho khán giả. Họ được chào đón, khen ngợi và kính trọng. Còn những nghệ sĩ chưa đủ chín chắn và không có nội lực trong nghệ thuật, cái họ nhận lại chính là biến mình thành món ăn giải trí cho số đông. Chẳng hạn như làm lố để rồi mọi người nhắc đến theo kiểu cợt nhả, chế giễu, nhưng lại nghĩ rằng đó là sự quan tâm của công chúng hay sẽ nổi tiếng nhanh hơn. Tôi nghĩ rằng các nghệ sĩ đến Cannes hãy cố gắng trở thành món ăn tinh thần sạch cho khán giả. Nỗ lực vươn lên, bạn sẽ được công chúng tôn trọng và công nhận thành tựu mà mình đóng góp. Hãy xây dựng hình ảnh như một biểu tượng, chứ đừng biến mình thành một hiện tượng trên mạng xã hội. Tôi không thể nào nghĩ ra được việc sẽ làm lố cho khán giả cười đùa, giải trí. Tôi không đi theo con đường như vậy, sẽ không bao giờ, chắc chắn không có Lý Nhã Kỳ làm lố để nổi nhanh hơn, gây chú ý nhiều hơn.